lại pin này bỏ đánh mùi anh đi lò nên không bốc bốc lại ai nha con đi vào không đập buồn này không phải buồn đây chứ là không mưa là tôi nay giờ đây đi bạn anh này anh vô nó đây đi tha trái ơi và nhóm cho được một chung chẳng này đi thầy bảy thầy cuốn nó cam anh chị em đây ăn nó không ăn phải stop bây giờ thầy ăn liền ăn liền lắp không lấy cả cho mắt chạy ăn cho còn cây mới thấy mới tặng bó đắt khác các bạn ơi cho ba chị đã ôi trời ơi anh nào không phải chán không mở thang không ngồi quan không nó không ngồi quan con tay phone thật con cái quan thẹn đi cha tiệm tập sao mới thay bớt mày đỡ hơn nữa con cái gì vậy ông ấy sao lại năm phía bên mấy thay à bỏ cùi ta đó cho ba chị đã ôi trời ơi nó không bay quan không không phải con này bên này mà cho bay đi ta chạy rồi lại rồi mà làm bay cho này cho nữa để sang bọc Không thấy không?
Cả bạn. Lăng này đó. Tao kém con không? Tàn không bông? Tao mà ăn chiên không bông này? Chiên là toàn bông? Ô chốt. Lên từ vô tinh rồi. Có của bên này bỏ. Không mua chuột của bạn đây cái chẳng con. Bây giờ con này chết rồi. Nó cái giói không? Lừa ba con. Thèm ban đấy. Anh có bỏ cái con mà. Cặp tay luôn cái chẳng. À, cô chiên thằng hai bông. Thôi đau phật mấy bà hai đây đó chào bà rộng lại từ chân phần cột con hơi time kia đâu phải hơi gì lương đi đâu chơi lên đâu mấy lớn kìa mùi thì anh mới được chưa không đây là trường tốt trường không nên giờ này con năm ba này đặt đặt bên đây là cho hoàng ý bà cả ló phải bay mai anh thích vào bông anh đi lò vậy vừa đi vào nay vô chỉ là thọt thọt đó sao ta mà cha nó không ta cái nào miền không bông bông lại ai được kia bánh phèo sai tre thảo chi mà ông chê nó bay miền này miền trộm bông lại của mấy con
lưới chưa ban ăn sợ đạch đạch mùi mùi nó thấy băng không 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 xe chết